9 tiên đoán cho nhân loại trong 100 năm tới. Sẽ xuất hiện những con người vô cùng thông minh và bất tử, não người sẽ có khả năng thần giao cách cảm, hay Nam Cực sẽ trở thành nơi kinh doanh, là những lời tiên đoán cho nhân loại 100 năm tới. Sau khi 10 tiên đoán của kỹ sư Watkin người Mỹ biến thành sự thật, BBC đã có một cuộc tham khảo ý kiến độc giả để đưa ra những dự đoán về số phận con người trong 100 năm tới. Trải qua nhiều lần tổng kết, phân loại cùng với sự giúp đỡ của nhà nghiên cứu tương lai Pearson, BBC đã lọc ra được những dự đoán có xác suất cao nhất. 1. Đại dương sẽ trở thành một nông trại lớn không chỉ để nuôi cá. Đúng như vậy, tương lai cả thế giới sẽ có 10 tỷ người phải nuôi dưỡng và thiên nhiên trên mặt đất không theo kịp điều đó. Vì vậy, đại dương sẽ là nơi canh tác mới với nhiều loại thực phẩm, chứ không đơn giản là cá như hiện nay. Một trong số đó là tảo và các loại rong biển, đây có thể là nguồn cung cấp thực phẩm quý giá, và cũng có khả năng phục hồi các vùng nguyên liệu hóa thạch dưới đáy biển. Khả năng xảy ra 10 phần 10. 2. Máy tính giúp con người tăng gấp đôi khả năng hoạt động của não. Đối với nhiều người, có thể điều này sẽ đến sớm hơn vào khoảng năm 2050, còn lại phần đa chúng ta sẽ đạt được vào năm 2075. Trong thế giới hiện đại, máy tính sẽ trở thành một phần và giúp bộ não của con người có những khả năng hoạt động gấp 2 lần bình thường. Bộ não sẽ hoạt động được gấp 2 lần hiện nay với sự hỗ trợ của máy tính. Khi điều này xảy ra vào cuối thế kỷ, đồng nghĩa với việc sẽ có rất nhiều người làm việc với khả năng vượt trội. Điều này sẽ làm cho chúng ta có một cuộc sống cạnh tranh hơn. Khả năng xảy ra 10 phần 10. 3. Khả năng thần giao cách cảm. Đây được xem như một khía cạnh của sự phát triển bộ não loài người. Những suy nghĩ của chúng ta sẽ được định vị tại một số phần của bộ não, sau đó chuyển trực tiếp đến những bộ não khác. Khi đó, việc truyền thông tin qua ý nghĩ sẽ đơn giản như cách chúng ta chia sẻ thông tin thông qua mạng Internet hiện nay. Khả năng xảy ra 10 phần 10. 4. Thành công trong kiểm soát năng lượng từ phản ứng hạt nhân. Điều này có thể thực hiện được vào năm 2045 năm 2050, nhưng chắc chắn sẽ được thực hiện vào năm 2100. Các nhà khoa học cho rằng khả năng xảy ra của giả thuyết này là rất cao, và đây cũng là một con đường mới giúp con người ít phụ thuộc vào các loại năng lượng hiện có hơn. Thời điểm đó, có lẽ những loại năng lượng chính sẽ bao gồm khí hóa thạch, mặt trời, gió và năng lượng hạt nhân. Khả năng xảy ra 10 phần 10. 5. Những con người vô cùng thông minh và bất tử. Từ những công nghệ về ADN và robot, các nhà khoa học sẽ tiến đến việc sản xuất ra những con người vô cùng thông minh và bất tử. Ra đời những con người thông minh và bất tử do sự kết hợp giữa cơ thể và các linh kiện điện tử. Nhiều khả năng họ sẽ liên kết bộ não với các linh kiện điện tử, để có được cuộc sống bất tử cũng như thông minh hơn rất nhiều. Tuy nhiên, để đạt được điều đó, con người sẽ phải có một quá trình lâu dài để sống, đợi đến khi công nghệ này ra đời. Khả năng xảy ra 9 phần 10. 6. Một đồng tiền chung cho toàn thế giới. Điều này là rất chính đáng, hiện tại đã có những đồng tiền điện tử được sử dụng tại nhiều nơi trên khắp thế giới. Vào giữa thế kỷ này, có thể sẽ là một số đồng tiền mang tính khu vực còn tồn tại song song với tiền điện tử, nhưng dự đoán cuối thế kỷ, tất cả sẽ bị loại bỏ, chỉ còn lại một loại tiền duy nhất. Khả năng xảy ra 8 phần 10. 7. Nam Cực sẽ trở thành nơi kinh doanh. Thời điểm hiện tại, có thể Nam Cực vẫn chỉ là những mảnh đất đầy băng và hoang vắng, mặc cho những người có mặt ở đấy khai hoang. Tuy nhiên, trong 100 năm tới, nơi đây có lẽ sẽ được khai thác một cách triệt để và chia ra những phần nhỏ hơn để phục vụ kinh doanh. Tuy nhiên, để có được quyền kinh doanh và khai thác tại đây, các nhà đầu tư sẽ phải chấp nhận việc sử dụng các loại công nghệ không gây ảnh hưởng đến tự nhiên. Khả năng xảy ra 8 phần 10. 80% các quốc gia trên thế giới sẽ chấp nhận hôn nhân đồng tính. Điều này là hiển nhiên, khi mà hiện tại một số nước phương Tây đã chấp nhận điều này. Khi đó, mỗi người đồng tính có thể lựa chọn người kết hôn với mình thoải mái, thậm chí là những người bình thường. Tuy nhiên, tại một số khu vực, có thể điều này vẫn sẽ bị cấm do các quan niệm tôn giáo. Khả năng xảy ra 8 phần 10. Hôn nhân đồng tính sẽ trở nên phổ biến hơn. 9. Khả năng điều khiển thời tiết. Hiện nay, đã có một số công nghệ điều khiển thời tiết như việc can thiệp vào các cơn lốc xoáy và mưa. Trong 100 năm tới, hứa hẹn con người sẽ tạo ra được những loại công nghệ mới để có thể kiểm soát thời tiết khi chúng ta cần. Tất nhiên, chúng không đủ rẻ để sử dụng một cách thường xuyên, tuy vậy, những nơi có nguy cơ cao và trong các trường hợp nguy hiểm thì công nghệ này sẽ phát huy tác dụng. Dự đoán tương lai trái đất trong 150 năm tới. Cuộc sống của chúng ta sẽ ra sao, thế giới sẽ thay đổi như thế nào trong một thế kỷ rưỡi nữa, cùng điểm lại một vài những dự đoán về thế giới tương lai trong 150 năm tới để xem cuộc sống xung quanh, thế giới, trái đất này sẽ biến đổi như thế nào theo nghiên cứu tổng hợp từ trang Discovery News. Không còn tế bào ung thư, cùng sự phát triển của y học, liệu bệnh tật nào có thể gây hại cho con người? 1. Y học. Với sự phát triển vượt bậc của máy móc, sự đi lên của các ngành khoa học nghiên cứu có thể giúp y học đạt được những thành tựu đáng kể, các phương pháp chữa bệnh mới xuất hiện giúp con người sống lâu hơn, vượt qua được nhiều căn bệnh hiểm nghèo hơn. Trong một thế kỷ rưỡi nữa, bệnh ung thư sẽ biến mất, các rối loạn di truyền cũng không còn nguy hiểm nữa. Lý do là vì liệu pháp gen sẽ được áp dụng phổ biến.
Người ta có thể chữa bệnh cho trẻ con ngay từ khi chúng còn ở trong bụng mẹ. Bên cạnh đó, liệu pháp tế bào cũng được vận hành song song với liệu pháp gen. Phương pháp này giúp chúng ta khỏe mạnh hơn, sống lâu hơn nhờ việc thay thế các cơ quan, bộ phận cơ thể bị lão hóa, hỏng hóc. Thậm chí, các nhà khoa học còn tính tới chuyện cấy vào mỗi người một cỗ máy kích thước tế bào. Cỗ máy này sẽ đảm nhận việc phòng ngừa bệnh tật phát sinh trong cơ thể. 2. Sinh thái. Anthony Banowski, chuyên gia thuộc Đại học California, Mỹ, dự đoán rằng, trong vòng 150 đến 300 năm tới, 75% động vật có vú sẽ biến mất. Điều đó đồng nghĩa là những cư dân của tương lai chắc chỉ biết tới khỉ, tinh tinh, voi hay sư tử qua những cuốn sách lịch sử mà thôi. Cùng với đó là tình trạng báo động của biến đổi khí hậu. Với mức độ thải khí CO2 như hiện nay, trong thế kỷ tiếp theo, mực nước biển sẽ dâng lên đáng kể, khiến cư dân của một loạt những địa danh nổi tiếng trở nên quen thuộc cùng lụt lội. Đó là bãi biển Miami, Bangladesh, phần lớn lãnh thổ Hà Lan, Quảng Đông, Thâm Quyến, Venice. 3. Năng lượng. Nguồn năng lượng hóa thạch đang dần cạn kiệt là điều mà cả thế giới rất lo ngại về tương lai. Ngay từ thời điểm này, chúng ta đang hướng tới việc tìm kiếm nguồn năng lượng thay thế. Trong vòng 150 năm tới, những ai sở hữu được ô tô chạy bằng xăng, dầu sẽ chỉ có thể là các tỷ phú. Ở tương lai, nhiều khả năng nguồn năng lượng chính sẽ là năng lượng mặt trời chứ không phải là năng lượng hạt nhân nhiều rủi ro. Người ta dự đoán rằng, các quốc gia sẽ tập hợp các vệ tinh năng lượng mặt trời trong không gian lại và hấp thụ năng lượng mặt trời phục vụ nhu cầu trên mặt đất. Ngoài ra, một giải pháp cũng được các công ty tư nhân Trung Quốc đề xuất, đó là tiến hành thăm dò và khai thác các mỏ hóa thạch trên những hành tinh ngoài trái đất. 4. Con người. Nhân tố trung tâm của mọi sự thay đổi chính là con người và tất cả bắt đầu từ bộ não. Sau 150 năm nữa, não người có thể kết nối trực tiếp với máy tính, không cần thông qua bàn phím. Giáo sư phẫu thuật thần kinh Douglas H. Smith cho biết, khi ấy con người sẽ thân thuộc với khái niệm kết nối ướt. Theo đó, não người được lắp những neuron thần kinh nhân tạo liên kết với máy tính, kiểm soát được hoạt động lướt web chỉ bằng thị giác. Nói đơn giản, toàn bộ lịch sử thế giới chỉ như một xung động thần kinh. Kết quả là xã hội con người có sự thay đổi căn bản. Chúng ta sẽ quen dần với việc phải có nhiều bộ mặt với mỗi quan hệ xã hội khác nhau, giống như việc có nhiều tài khoản thư cho công việc hay bạn bè vậy. Với sự phát triển của mạng xã hội như Facebook, Twitter, khái niệm riêng tư cá nhân chắc cũng sẽ không tồn tại trong hơn một thập kỷ tới. Quốc gia nào sẽ giàu nhất thế giới vào 2050? HSBC vừa đưa ra một số dự đoán về quốc gia giàu có nhất thế giới năm 2050. Dự đoán này dựa trên các nghiên cứu về nền kinh tế của 100 quốc gia, theo thông tin từ Therichis. 1. Trung Quốc 25,33 nghìn tỷ đô la Mỹ. Quốc gia giàu có nhất thế giới vào năm 2050 sẽ là Trung Quốc. Cho đến 2049, nước này được dự báo sẽ tiếp nhận cả hai nền kinh tế là Hong Kong và Macau, góp phần vươn lên vị trí cao nhất. Với chính sách một con, dân số Trung Quốc sẽ tăng chậm lại, làm giảm lực lượng lao động vào 2050. Năm 2050, đây sẽ là quốc gia đông dân thứ hai trên thế giới. 2. Mỹ 22,27 nghìn tỷ đô la Mỹ. Các chỉ số cơ sở hạ tầng kinh tế của Mỹ đều rất mạnh. Tuy nhiên, cường quốc kinh tế lớn nhất thế giới trong vài thập kỷ qua sẽ phải nhường lại vị trí dẫn đầu vào 2050. Mỹ sẽ đối mặt với sự tăng trưởng trì trệ xét về thu nhập bình quân đầu người. Hiện nay, kinh tế Mỹ lớn gấp đôi nền kinh tế đứng vị trí thứ hai là Nhật Bản, và là quốc gia dẫn đầu về hoạt động kinh tế cũng như chính sách cho đến giữa thế kỷ 21. 3. Ấn Độ 8,17 nghìn tỷ đô la Mỹ. Ấn Độ là một ví dụ cho các ích lợi kinh tế của sự gia tăng dân số. Quốc gia này xếp thứ 5 về sự gia tăng lực lượng lao động. Đến 2050, Ấn Độ sẽ trở thành quốc gia giàu thứ 3 trên thế giới, và là quốc gia đông dân nhất, vượt qua cả Trung Quốc để cán mốc 1,5 tỷ dân. Bằng cách học tập các chính sách kinh tế từ nước ngoài và tận dụng công nghệ hiện đại, Ấn Độ dự kiến là một trong những nhân tố chính cho sự tăng trưởng kinh tế toàn cầu. Quốc gia này nằm trong danh sách các nền kinh tế phát triển nhanh, dự báo sẽ đạt mức tăng trưởng hàng năm tối thiểu 5%. 4. Nhật Bản 6,43 nghìn tỷ đô la Mỹ. Với dân số ngày càng già đi, Nhật Bản đang phải tìm cách khắc phục vấn đề nhân khẩu học tồi tệ nhất so với các cường quốc kinh tế khác. Tỷ lệ giảm lực lượng lao động Nhật Bản được dự báo ở mức 37%. Bên cạnh vấn đề dân số già, tỷ lệ sinh của Nhật Bản cũng ở mức thấp nhất so với các cường quốc kinh tế khác. Tỷ suất sinh tại Nhật đang là 1,3 trẻ một người, ngang bằng với Đức. Dân số Nhật sẽ giảm 25 triệu người, gấp đôi Đức. Tuy nhiên, nếu Nhật Bản tìm ra cách giải quyết vấn đề thu hẹp nguồn lao động, quốc gia này vẫn là cường quốc kinh tế lớn thứ tư hành tinh. 5. Đức 3,71 nghìn tỷ đô la Mỹ. Đức được dự báo là nền kinh tế lớn nhất châu Âu vào năm 2050. Mặc dù bị tụt một bậc xuống thứ 5 về mức độ giàu có, thu nhập bình quân đầu người của Đức sẽ tăng 8 bậc, lên vị trí thứ 10. Kết quả này nhiều khả năng xuất phát từ sự sụt giảm dân số lên tới 11 triệu người trong giai đoạn năm 2010 đến năm 2050.
lực lượng lao động ở Đức sẽ giảm 29%, tỷ lệ thu hẹp lao động lớn nhất toàn châu Âu. Mặc dù vậy, nguồn tài trợ vững chắc và cơ sở hạ tầng kinh tế mạnh sẽ đảm bảo sự ổn định của nền kinh tế nước này. 6. Vương quốc Anh 3,58 nghìn tỷ đô la Mỹ. Cho đến năm 2050, dự kiến kinh tế của Vương quốc Anh sẽ thu hẹp một nửa khoảng cách so với Đức, nền kinh tế lớn nhất châu Âu. Hiện nay, chênh lệch giữa hai nền kinh tế này là 346 tỷ đô la Mỹ. Theo dự đoán, khoảng cách này sẽ chỉ còn 138 tỷ đô la Mỹ vào 2050. Cả Đức và Anh đều sẽ bị tụt một bậc trong bảng xếp hạng. Sự đi lên của Ấn Độ chính là nguyên nhân tụt hạng của hai cường quốc nói trên. 7. Brazil 2,96 nghìn tỷ đô la Mỹ. Thời kỳ năm 1986 đến năm 1994, khi lạm phát hàng năm của Brazil luôn vượt quá 500%, quốc gia này đã phục hồi và tiếp tục phát triển, trở thành một trong những nền kinh tế lớn nhất thế giới. Dự kiến, Brazil sẽ tăng 2 bậc, vượt qua Pháp và Ý để trở thành quốc gia giàu có thứ 7 trên thế giới. Tuy nhiên, thu nhập bình quân đầu người của Brazil dự báo sẽ giảm 9 bậc, từ 52 xuống 61. Bên cạnh sự mở rộng về lực lượng lao động, nước này cũng đang rất nỗ lực cải thiện giáo dục và giảm thiểu tỷ lệ tội phạm. 8. Mexico 2,81 nghìn tỷ đô la Mỹ. Hiện là quốc gia giàu thứ 13 thế giới, Mexico đã sẵn sàng bước chân vào top 10. Theo dự đoán, nước này sẽ tăng 5 bậc để đạt đến vị trí thứ 8 vào 2050, vượt qua Pháp, Canada, Tây Ban Nha, Hàn Quốc và Ý. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.